Xin chào và chào mừng bạn đến với kênh Thái Sinh Tồn. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng theo dõi một cô gái xinh đẹp biến kỹ năng sinh tồn thành một màn trình diễn ẩm thực đầy bất ngờ. Giữa khu rừng hoang dã, chị Lệ tự tay bắt một con gà rừng, sau đó nảy ra ý tưởng vô cùng độc đáo, dùng đất sét vàng bọc kín con gà thành một quả cầu khổng lồ rồi đem nướng trên than hồng. Liệu món gà nướng đất sét phiên bản hoang dã này sẽ thành công hay trở thành một thảm họa khó quên? Khoảnh khắc chị Lệ dùng gậy đập vỡ lớp đất sét khiến ai cũng tò mò. Bên trong, những lớp lá chuối vẫn ôm trọn con gà, giữ phần thịt săn chắc và đậm chất thiên nhiên. Dù món ăn có phần dai hơn dự kiến, nhưng với hàm răng khỏe mạnh và tinh thần lạc quan, chị Lệ vẫn thưởng thức bữa ăn theo cách khiến người xem vừa ngạc nhiên vừa thích thú. Theo dõi hành trình sinh tồn đầy sáng tạo này và đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo trên kênh Thái Sinh Tồn. Nhưng điều này đối với chị Lệ có hàm răng tốt thì không thành vấn đề gì cả. Cảm giác xé thịt gà khiến cho nó ăn có độ dai hơn, ăn vào thì thật là ngon miệng. Không chỉ có vậy, ở tập trước, chị Lệ còn sử dụng tấm che lá chuối trên không, kết hợp với bẫy hố đất, đã trực tiếp bắt được một con lợn rừng lớn. Đây là lần đầu tiên chị Lệ bắt được lợn rừng sau khi đến nơi trú ẩn của anh Đức. Lần đầu tiên bắt được lợn rừng, điều này đã giúp sự nghiệp lợn rừng của cô ấy tiến lên một tầm cao mới. Sau đó, chị Lệ tiếp tục đào một cái hố đất và đã bố trí nhiều vật che phủ trên cái hố đất. Đồng thời, cô đã lấy măng tươi làm mồi dụ lợn rừng. Còn việc có thể điều khiển lợn rừng hay không, còn lại thì chỉ có thể giao cho thời gian. Một ngày mới đã đến. Sáng sớm, chị Lệ đã pha nước vào thức ăn của lợn đã nấu chín để làm nguội. Sau đó, cô bắt đầu cho gà, vịt, lợn này ăn, đặc biệt là lợn rừng. 2 con lợn rừng lớn cộng thêm một đống lợn rừng con, mỗi ngày cho ăn đều là một công việc lớn, chiếm khá nhiều thời gian của chị Lệ, khiến chị Lệ cảm thấy thiếu đi nhiều khoảnh khắc vui vẻ khi đi săn. Sau khi cho lợn rừng ăn xong, chị Lệ ngay lập tức đến khu rừng, chuẩn bị tìm kiếm động vật hoang dã. Tuy nhiên, chị không phát hiện được động vật hoang dã nào, mà lại phát hiện một củ khoai mì dại siêu to bên sườn đồi. Tất nhiên, vị trí này cũng có thể là nơi anh Đức đã trồng trước đó, nhưng dù sao đi nữa, hôm nay chúng đã gặp chị Lệ, thì chỉ còn lại việc bị chị Lệ mang về nơi trú ẩn. Vỏ củ khoai mì dại không chỉ dày mà còn đầy đất, việc rửa sạch thì tự nhiên không dễ để loại bỏ hoàn toàn. Vì vậy, chị Lệ đã quyết định gọt bỏ toàn bộ vỏ. Cuối cùng, chị Lệ đã chặt khoai mì thành từng miếng. Không thể không nói, màu sắc của khoai mì thật sự rất vàng tươi, nhìn rất hấp dẫn. Phương pháp nấu khoai mì chủ yếu là luộc, nấu cùng với rau xanh, nấu cũng rất tiện lợi. Một bữa sáng không chỉ có tinh bột mà còn có vitamin, mặc dù hàm lượng protein không đủ, nhưng cũng coi như là không tệ. Chị Lệ ăn no nê, nhìn một cái vào chú chó vẫn đang mơ màng, chị chỉ biết lắc đầu. Chị một mình lên núi, dù sao thì cái bẫy hố đất đã chuẩn bị trước vẫn cần phải kiểm tra. Khi chị Lệ lặng lẽ tiến về chỗ bẫy hố đất, từ xa, chị bất ngờ nhìn thấy vài con lợn rừng nhỏ xuất hiện xung quanh bẫy, hơn nữa, dường như có một con đã nhảy vào trong. Ngay sau đó, một con khác cũng theo sau, con cuối cùng thì vòng qua một bên. Thấy cảnh này, chị Lệ vô cùng vui mừng, chị nhanh chóng tiến lại kiểm tra. Đây là một nhịp độ mà không nhìn thì không biết, nhìn vào thì giật mình, bởi vì trong hố có đúng 2 con lợn rừng nhỏ, nhưng điều này làm chị Lệ vui mừng khôn xiết. 2 con lợn rừng nhỏ rất bé, chị Lệ nhanh chóng bắt chúng vào tay, cuối cùng đã lấy ra khỏi hố đất. Lúc này phải nhanh chóng rời đi, bởi vì thường thì lợn rừng nhỏ không cách xa lợn rừng lớn, lợn rừng mẹ có con thì rất hung dữ, nếu chị Lệ gặp phải thì sẽ gặp rắc rối. May mắn là cuối cùng không có gì nguy hiểm, chị Lệ đã thành công trong việc bắt được lợn nhỏ. Lợn rừng đã được mang về nơi trú ẩn, và trước tiên, chị đã đặt chúng vào cái lồng mà mình đã đan trước đó. Dù sao thì lúc này lợn rừng con còn quá nhỏ, nếu để chung với những con lợn rừng khác ở nhà thì không tốt, rất có thể sẽ bị cắn, thậm chí có thể bị cắn chết. Tuy nhiên, hiện tại tất cả các chuồng lợn đều đã có chủ, vì vậy, chị Lệ muốn tạo cho 2 con lợn rừng một chuồng riêng. Để làm điều đó, chị Lệ đã trực tiếp chặt khá nhiều tre lớn và sử dụng cưa để cắt các đoạn tre. Là một bậc thầy trong việc xây dựng nơi hoang dã, chị Lệ rất thành thạo trong việc cắt tre. Trong khi tay cầm dao, đã có một đống lớn tre bị chẻ thành 2 nửa. Sau đó, chị tiếp tục theo nguyên tắc 1 thành 2. Ý tưởng của chị Lệ, một lượng lớn các mảnh tre đã được cắt xong. Một đầu của một số mảnh tre cần phải được mài nhọn để thuận tiện cho việc xây dựng chuồng lợn sau này, để dễ dàng cắm vào đất. Về địa điểm xây dựng chuồng lợn, chị Lệ thì không hề lo lắng, bởi vì khu vực xung quanh khá rộng, có thể xây dựng ngay bên cạnh lợn rừng lớn. Sau khi cố định mặt đất bằng nhiều thanh tre có đầu nhọn, tiếp theo có thể sử dụng các mảnh tre để đan tường tre trên nó. Lý do xây dựng chuồng lợn bên cạnh lợn rừng lớn là vì có thể dựa vào một bên tường của chuồng lợn rừng làm tường, như vậy có thể giảm bớt việc xây dựng một tường tre. Hơn nữa, có lợn rừng lớn ở bên cạnh, lợn rừng nhỏ cũng sẽ bắt chước thói quen của lợn rừng lớn để thuần hóa chúng tốt. Điều đó hoàn toàn không vấn đề gì. Cuối cùng đã tốn 2 giờ đồng hồ, chị Lệ đã hoàn thành việc làm chuồng lợn mới. Sau đó, đương nhiên là phải lấy từng con lợn rừng ra để chúng quen thuộc với ngôi nhà mới này. Ban đầu, 2 con lợn rừng rất sợ hãi môi trường mới, chúng trốn trong góc và run rẩy. Tuy nhiên, khi chị Lệ mang đến máng lợn bằng ống tre mới và cho thức ăn chăn nuôi vào bên trong, 2 con lợn rừng bắt đầu từ từ tiến lại gần. Cuối cùng, chúng vui vẻ bắt đầu ăn. Điều này khiến cho những con lợn và gà vịt xung quanh cảm thấy vô cùng ghen tị. Chúng đã tụ tập lại để xem. Trong vài ngày qua, dưới sự chăm sóc tận tình của chị Lệ, lợn rừng nhỏ cũng đã quen thuộc với môi trường mới. Vì vậy, chị Lệ đã cho chúng ở chung với những con lợn nhỏ khác. Chị đã nuôi chúng trong một chuồng lợn. Tuy nhiên, sau khi chị Lệ cho lợn rừng lớn ăn xong, chị phát hiện ra một điều không vui. Điều này buộc chị phải tự mình vào chuồng lợn để kiểm tra. Cuối cùng,
chị còn lấy một ít quần áo rách của anh Đức, chị dùng tay để xé và dùng dao săn để cắt. Chị đã xé quần áo rách thành nhiều mảnh nhỏ. Sau đó, chị Lệ nhanh chóng hành động, chị đã trực tiếp bắt con lợn rừng mới, nó đã bị những con lợn nhỏ khác cắn. Chị bắt đầu dùng những mảnh vải để băng bó cho chúng. Con lợn rừng mới đến này thực sự đã bị những con lợn rừng trước đó cắn, không ngờ ngay cả những con lợn rừng nhỏ cũng lại bắt đầu lập băng nhóm đấy chứ. Tuy nhiên, mặc dù số lượng hai con lợn rừng nhỏ ít, nhưng việc đánh nhau có vẻ khá dữ dội. Dù sao thì bản năng hoang dã của chúng cũng mạnh hơn nhiều so với những con lợn rừng khác. Trong khi tự mình bị thương, chúng cũng đã cắn hai con lợn rừng nhỏ hơn, có thể coi như đã hòa nhau. Sau trận đánh này, có vẻ như lợn rừng cũng đã thiết lập quy tắc và địa vị. Hiện nay, chúng chủ yếu tụ tập lại với nhau, cũng coi như là một điều tốt. Sau khi xử lý xong vết thương cho lợn rừng nhỏ, chị Lệ ngay lập tức đi vào rừng gần đó để thu thập lá chuối, nhưng không chỉ thu thập lá chuối xanh, ngoài lá chuối tươi xanh làm thức ăn cho lợn rừng, chị Lệ vẫn đang ở trên thân cây, thu thập được rất nhiều lá cây khô vàng. Gần đây thường xuyên có mưa, có được những lá cây khô này, những chú lợn rừng nhỏ cũng có thể có một chỗ ở khô ráo, chắc chắn vết thương sẽ lành nhanh hơn. Ngoài ra, ban đầu nghĩ rằng phần lá xanh của cây chuối mà chị Lệ thu thập là để cho lợn ăn, tuy nhiên, những lá cây hôm nay lại được chị dùng để làm mái cho chuồng lợn. Dù sao thì chuồng lợn cũng không có mái che gió mưa, trong mùa mưa thì không thể được. Sau khi kiểm tra tình hình của lợn rừng và chuồng lợn một cách kỹ lưỡng, chị Lệ cũng có thể yên tâm. Ngoài việc tình hình bên lợn rừng có chuyển biến tốt, phía bên kia, con gà mẹ đang ấp trứng cũng mang đến tin tốt cho chị Lệ, bởi vì gà mẹ đã ấp nở ra vài chú gà con. Điều này khiến chị Lệ rất vui. Chị đã lấy ra một ít gạo để cho gà mẹ và gà con ăn, cũng coi như là một phần thưởng, bởi vì chỉ cần vài tháng, gà con sẽ lớn lên. Nếu đến lúc đó anh Đức trở về, số lượng gà có thể sẽ tăng lên. Vậy trong khoảng thời gian này, chị Lệ còn có thể ăn thêm vài con gà nữa. Nói về việc ăn gà, chị Lệ dĩ nhiên hôm nay muốn ăn, nhưng vài ngày trước chị đã ăn gà nướng đất sét, cũng không thể quá đáng. Ngày nào cũng nhìn chằm chằm vào gà của anh Đức, vì vậy chị đã đặt mục tiêu vào một loại gà khác. Muốn nhanh chóng bắt gà thì không thể thiếu những thanh tre đã mài nhọn này. Những thanh tre này chính là phần mũi tên mà chị Lệ chuẩn bị cho cung nỏ. Cuối cùng, chị Lệ đã cầm theo cung nỏ và đèn pin, rồi chị đi về phía dòng suối. Khi đến nơi dòng suối, trời đã hoàn toàn tối đen. Điều này không phải là chị Lệ đến muộn, bởi vì chỉ vào ban đêm, chị Lệ mới dễ dàng bắt ếch. Tốc độ phản ứng của ếch vào ban đêm thì chậm hơn nhiều. Thêm vào đó, với sự hỗ trợ của cung nỏ, chỉ cần một cú bắt là trúng ngay. Một mũi tên là một con ếch. Dù cho ếch có trốn trong các khe đá, chỉ cần có một khe hở, chị Lệ đều có thể một phát trúng ngay, trực tiếp bắt lấy những con ếch lớn. Cuối cùng, chỉ cần sâu những con ếch đã bắt được lên dây leo là xong. Không thể không nói rằng, những con ếch này thật sự đã gặp vận xui cả đời. Trong đêm nay đã gặp chị Lệ, đủ 1 tiếng đồng hồ, chắc chắn có không dưới 10 con. Những con ếch đã trở thành món ăn của chị Lệ. Đợi đến ngày hôm sau, sáng sớm, chị Lệ đã sớm có khói bếp bay lên, những con ếch được làm sạch sẽ, được chị Lệ cho vào cái chảo, bắt đầu chiên rán ngay lập tức. Lần trước chị Lệ ăn ếch, đó là lần đầu gặp phải kẻ biến thái. Khi chuyển nhà, làm cho dự trữ lương thực, cũng là chiên rán. Sau một hồi chiên rán, tất cả ếch đều có lớp vỏ giòn thơm, phần thịt bên trong mềm mại, ăn vào thật sự rất ngon. Lần này chị Lệ cũng làm cho chó một con ếch lớn, cô ấy còn cố tình xé ra một chút để cho chó ăn ngon lành. Ếch chiên giòn thì giàu protein, có thể nói đây là một món ăn hoang dã kinh điển. Điều này đã giúp chị Lệ bổ sung dinh dưỡng rất tốt. Sau khi ăn no nê, chị Lệ cũng bắt đầu công việc hôm nay. Việc đầu tiên chắc chắn là cho gà, vịt, heo ăn. Đây là bài học bắt buộc hàng ngày. Do trước đó đã sử dụng hết khoai mì đã thu thập, vì vậy hôm nay chị Lệ đã trực tiếp đến ruộng khoai mì, bắt đầu nhổ khoai mì lên. Không thể không nói, khoai mì mà anh Đức trồng thì thật sự phát triển rất tốt. Mỗi cây có lẽ đều có thể thu hoạch được 7-8 cân khoai mì. Hơn nữa, phần lớn khoai mì đều khá to và khỏe mạnh. Chắc chắn là khoai mì đã phát triển khoảng 2 năm rưỡi mới có thể đạt được chất lượng như vậy. Chị Lệ chỉ mới nhổ 4-5 cây khoai mì, đã thu hoạch được một cái thau đầy khoai mì. Đừng nhìn số lượng khoai mì này nhiều, nhưng ước chừng chỉ đủ để cho gà, vịt, lợn ăn trong một ngày mà thôi. Khoai mì mang về vẫn cần phải gọt vỏ để làm sạch sẽ và vệ sinh. Lợn rừng ăn cũng sẽ không có cát sỏi gì cả, nhưng thực ra chị Lệ có thể rửa bằng nước, như vậy sẽ nhanh hơn. Nhưng nếu rửa bằng nước thì vẫn sẽ có một lớp vỏ già. Vì vậy chị Lệ đã chọn cách gọt vỏ. Ngoài khoai mì ra, nguyên liệu kết hợp khác vẫn là thân cây chuối. Dù sao đây cũng là loại rau dễ thu thập nhất trong rừng gần đây, rau củ dễ thu thập nhất. Tất nhiên, còn nhiều thức ăn chăn nuôi khác cũng không ít, nhưng tốc độ chặt một cây chuối thì nhanh hơn gấp 4-5 lần so với việc thu thập một mớ thức ăn chăn nuôi. Hơn nữa, khi cắt lõi chuối, âm thanh có thể nói là rất thư giãn. Đây cũng là một trong những lý do khiến chị Lệ thích cắt nó. Sau khi lần lượt cắt lõi chuối và khoai mì thành lát, thì cho vào nồi và nấu chín là được. Thức ăn cho lợn sau khi nấu chín, do tinh bột từ khoai mì sẽ trở nên đặc hơn. Đây cũng là kết cấu mà lợn rất thích. Còn về gà và vịt, chỉ cần rải một đống hạt ngô cho chúng là đủ. Nhưng có thể thấy rằng, gà và vịt có vẻ thích thức ăn cho lợn đã nấu chín hơn. Chúng lần lượt tụ tập xung quanh, thậm chí còn đang kiếm ăn bên cạnh vài con lợn rừng nhỏ, cũng không sợ bị lợn rừng tấn công. Tuy nhiên, hai con lợn rừng lớn thì được bao quanh riêng, có lẽ cũng lo lắng rằng lợn rừng lớn sẽ làm hỏng những con gà vịt ăn trộm thức ăn của lợn. Nhìn những con lợn rừng ăn uống vui vẻ, chị Lệ cũng ngày càng cảm thấy vui vẻ hơn.
Điều duy nhất đáng tiếc là thời gian đi săn gần đây quá ít, vì vậy, trong lòng cô cũng mong chờ anh Đức nhanh chóng trở về. Dù sao thì cuộc sống trong rừng núi mới là cuộc sống mà chị Lệ yêu thích nhất.